chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những một ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngỡ từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Tôi đã đọc hết các lá thư này rồi. Những người công khai tên tuổi không nói. Những thư nặc danh toàn là của những người trong nội bộ mới rành rẽ nội tình bệnh viện như vậy. Nói thật ra là những người bị mất quyền lợi sau khi thay đổi giám đốc. Họ chỉ quên rằng những lá thư dù gửi đến đâu cũng quay trở về đây trước khi vấn đề được các cấp có liên quan quan tâm giải quyết. Họ cũng quên không chịu thấy tình hình bệnh viện đang tốt lên với những người hôm qua coi tôi như kẻ thù, hôm nay đã coi tôi như bạn. Khi bánh xe đã quay, lịch sử chỉ có thể tiến lên chứ không bao giờ lùi lại. Tôi cũng tin lịch sử tiến lên. Alo, tôi giám đốc bệnh viện Thanh Tâm nghe đây. Chào anh Hùng, tôi là Bích, vợ bác sĩ Thanh. Ôi, chào chị. Từ ngày về nhà mới em bận túi bụi, thành ra thất lễ không đến thăm anh chị được. Chị cho em xin lỗi. Anh không cần phải khách sáo như vậy. Tôi muốn gặp anh để nói chuyện riêng có được không? Sao lại ở đây? Bác sĩ Oanh đâu? Bà ấy đi công chuyện. Em đang bị phạt dạ làm kiểm điểm. Có bị hạch về chuyện giới thiệu người qua phòng khám và thu tiền những bệnh nhân do phòng khám giới thiệu qua bệnh viện không? Không. Nhưng biết em làm cho bác sĩ ở phòng khám. Họ làm nhục và cô lập em. Tiền lương bị cắt đầu cắt đuôi. Tiền thưởng không có. Đây là bản khiếu nại, sao cô nói là kiểm điểm? Nhưng do bác sĩ bắt làm, cũng giống như là bị kiểm điểm. Thu tiền bệnh nhân là chuyện lớn. Bác sĩ Oanh không nói gì thì bớt lương, không thưởng chỉ là chuyện nhỏ. Cô phải xem lại mình và cũng cần phải giữ ý cho cả tôi nữa. Em cũng có nguyện vọng đi học hàm thụ bác sĩ. Sao bác sĩ lại cử cô Bình, cô Thoa? Đây là đề xuất của bác sĩ Oanh, tôi chỉ duyệt. Bác sĩ Oanh không phải là người có thể o ép theo ý mình được. Chúng tôi cần phải tôn trọng nhau vì những chuyện lớn hơn. Cô cần phải nhớ như thế. Chào anh. Chào chị. Chị đã gọi điện thoại cho bác sĩ Hùng đến à? Tôi đến tình cờ thôi. Tôi và cô Hòa đã nói chuyện với nhau rồi. Quan điểm của tôi là tôn trọng nội bộ khoa. Vậy anh có nói cho cô ta biết quy chế xét thưởng là do chính anh đặt ra? Tôi nói rồi. Em xin phép về làm việc. Tại sao chuyện vợ chồng bác sĩ Thanh xung khắc với nhau đến mức mỗi người một nơi? Chị không nói với tôi. Thật vậy sao? Tôi hoàn toàn không biết. Tôi vừa nghe bà Bích gọi điện thoại nên qua đây ngay. Tuy ở gần nhà, nhưng từ hồi anh Thanh cố ý tách ly, không muốn tiếp xúc với ai, tôi chỉ qua có một lần. Những lần sau qua, anh ấy nhất định không ra tiếp. Tôi hoàn toàn bất ngờ
Vì từ trước đến nay bà Bích vẫn luôn nhẫn nhịn trước chồng. Khi nghe tin, ban đầu tôi nghĩ có thể từ khi tham gia kinh doanh, làm chủ kinh tế gia đình, đồng tiền đã biến người đàn bà chỉ biết cung cúc nghe chồng trở thành quyền bính trong nhà, đã khiến bác sĩ Thanh tự ái. Nhưng rồi tôi cho là những uất ức từ chuyện ở bệnh viện, cụ thể là từ tôi, đã khiến ông trở nên nhạy cảm và cực đoan với chuyện trong nhà mà ra. Anh cũng động lòng rồi à? Tôi không hề nghĩ sự thể lại ngày một xấu đi. Tôi đã sai chỗ nào trong việc đối xử với bác sĩ Thanh? Chức giám đốc của tôi là do chính ông mong muốn và tích cực tham gia tán thành. Còn con đường thành đạt có khác ông một chút khiến ông phật ý. Đó chỉ là phương pháp. Anh không phải Thanh Minh nữa. Bây giờ anh muốn gì? Chị biết thừa, thời gian này tôi không thể tiếp cận với bác sĩ Thanh. Ở bệnh viện, ông chỉ nể có mình chị. Hai nhà lại gần nhau. Tôi muốn chị qua thăm ổng, tìm hiểu rõ đầu đuôi và khéo léo vận động ông trở lại bệnh viện làm việc. Chuyện đó anh không yêu cầu, tôi cũng làm. Tôi không muốn vì bi kịch gia đình mà bệnh viện phải mất đi một bác sĩ Thanh tài năng. Đồng thời, tôi cũng nhận ra một điều khác. Đối xử với một thần tượng phải quan tâm đến lòng người hơn bản thân thần tượng đó. Tôi đã ngu khi nghĩ rằng chỉ cần đập đổ là có thể thay thế được thần tượng trên bàn thờ. Anh đã sợ mang tiếng. Miệng tiếng người đời vô cùng tử tế, có khi cũng mang tiếng xấu. Bất chính cũng có khi lại mang tiếng tốt. Tại sao phải sợ những nhiễu loạn ấy? Thật sự, tôi vẫn muốn sau thời gian, khi cơn giận qua đi, bác sĩ Thanh sẽ bỏ qua cho tôi và trở lại bệnh viện làm việc. Và tôi cũng không muốn vì chuyện đối xử với bác sĩ Thanh để mất lòng những người như chị. Tôi sẽ gặp anh Thanh rồi nói chuyện với anh sao? Anh đi đâu vậy? Đi gặp bác sĩ Oanh. Ông Nam hồi này làm sao á? Lúc trước thấy chuyện gì trái tai gai mắt cũng đùng đùng đấu tranh cho ra lẽ. Còn bây giờ co ro cúm rúm, nèn nét như thỏ sợ sấm. Lấy lòng từ bà Hòa trở đi. Chị phải cẩn thận, nếu không mất bồ lúc nào không biết á. Nhiều người đã thấy ông Nam thì thục với bà Hòa. Tôi cũng thấy, nhưng tôi biết tính ảnh. Chuyện đó chắc không xảy ra đâu. Vô thì vô đại đi, mày đặt gõ cửa nữa. Xin chào. Em xin lỗi, em tưởng mấy đứa cùng phòng. Có chuyện gì vậy anh? Thấy bác sĩ Oanh kêu em lên phòng xì nẹt. Anh đến hỏi thăm có chuyện gì xấu không? Em đang tức phát điên lên đây nè. Lúc lãnh lương anh cũng tức lây cho em. Hồi bác sĩ Kim Loan còn làm giám đốc, tiền thưởng chỉ là phụ. Không có tiền thưởng không sao. Bây giờ tiền thưởng coi như lương. Cắt tiền thưởng khác gì đập bể nồi cơm. Mà em cũng làm việc cực lực có chơi đâu. Rõ ràng em bị trù dập. Em thừa biết trong khoa có nhiều kẻ ghen tức khi thấy em làm ở phòng mạch của bác sĩ Hùng, có nguồn thu nhập cao, nên tụi nó tìm cách gièm pha cô lập em. Theo anh, chuyện này phải đấu tranh đến cùng. Đã có bác sĩ Hùng bảo kê, em cứ nói giọng một câu là mọi chuyện xong hết. Em đang điên cả bác sĩ Hùng đây nè. Vừa gặp ông ở phòng bà Oanh liền bị vợ ngay gáo nước lạnh vào người. Ông nói phải tôn trọng những giải quyết trong khoa. Anh thấy có tức không? Ông thẳng thừng như vậy à? À, nhưng đó cũng là quy luật muôn đời. Khi có chỗ đứng mới, quyền lợi mới, người ta thường tìm những kẻ thích hợp mới và quên đi những người hôm qua cần thiết cho họ. Em cần phải tỉnh chỗ đó. Hóa ra
Đây là chỗ thích hợp mới của anh. Đồ sở Khanh. Nghe bao nhiêu người nói, tôi không tin, không ngờ. Tôi ngu quá mới tin anh là người đàng hoàng. Không biết tại sao đời tôi gặp toàn là lũ sở Khanh. Bình. Sao không chạy theo nàng ăn ủi đi? Đã là Sở Khanh rồi, còn chạy theo làm gì? Tội nghiệp. Yêu một người thất thân rồi mà vẫn còn bị ruồng rẫy. Em rất buồn. Vì tụi em mà anh chị xung khắc, dẫn đến chuyện mỗi người một nơi. Đây là chuyện riêng của tôi và anh Thanh, không cần cậu phải quan tâm. Từ nay, tôi nắm toàn quyền điều hành công ty. Những việc làm gian dối của vợ chồng cậu, nếu không vì tình nghĩa chị em, tôi đã giải quyết theo cách khác. Tôi có thể đưa cậu ra tòa. Chị mang tòa án ra dọa chúng em, chẳng giải quyết được gì. Bằng cớ nào để chị có thể kiện chúng em được? Em không được nói hỗn, cứ để chị Bích nói hết đã. Tôi biết cho đến lúc này, cô cậu vẫn coi tôi là người không biết gì về kinh doanh, nên mới tự tin như vậy. Trong thời gian qua, tôi đã làm việc với luật sư và đã biết cô cậu đúng sai chỗ nào. Việc cô cậu kín đáo lôi kéo các đối tác thuận lợi về phía mình để thực hiện những hợp đồng riêng nhằm vụ lợi, để cho công ty lãnh những đối tác khó khăn, những khoản nợ khó đòi, chỉ mắc vào tội thất đức. Chứ đúng về lý, không thể nào đưa ra tòa được. Nhưng nếu tôi đưa ra tòa vì tội trốn thuế ở mỗi đợt nhập và xuất hàng thì sao? Với hải quan thì trốn thuế, nhưng với hóa đơn và hợp đồng tiền thuế vẫn tính đầy đủ với công ty. Vậy số tiền chênh lệch đó vào túi ai? Một chiếc Spacey tặng con Kim nhân ngày sinh nhật có ở trong số chênh lệch đó không? Chị nói trốn là hơi nặng, thực ra là lách thuế. Chị thử hỏi hết giới kinh doanh cả nước coi, với mức thuế hiện nay, ai làm kinh tế mà không tìm cách lách thuế? Chuyện đó tôi sẽ tìm hiểu sau. Nhưng cô cậu đang tách ra một công ty riêng, tôi sẽ là người lãnh đủ. Vì khi thực hiện nghĩa vụ đóng thuế đầy đủ, số chênh lệch do lách thuế đó sẽ lộ ra. Để thoát thân, trước khi nhận điều hành công ty, tôi sẽ đưa cô cậu ra tòa. Cô cậu nghĩ sao? Làm ăn bây giờ, không liều, không làm giàu được. Người kinh doanh đứng về quyền lợi nhà nước, vạch lá tìm sâu, thì anh kinh doanh cũng có tội. Nếu chị quyết đưa, em đành chịu thôi. Tôi không đứng về quyền lợi nhà nước, nhưng đứng ở góc độ luật pháp. Cô thấy tôi dọa có vu vơ không? Tôi vẫn còn có thể nêu ra nhiều chuyện của công ty. Nếu đứng từ ngoài nhìn vào thì không thấy gì, nhưng nếu từ trong nhìn ra thì phải giật mình và thấy rằng tôi phải bỏ cả nghề dạy học, chịu cả chồng con xua đuổi để nắm lấy công ty lúc này là chuyện sống còn. Cậu có công nhận không? Để chậm hơn một chút, công ty sẽ vỡ nợ, sẽ phá sản, với hàng núi nợ không có khả năng chi trả, hàng núi nợ khó đòi. Cô cậu thì làm chủ một công ty lớn khác, còn tôi và anh Thanh sẽ phải vào tù. Có đúng như vậy không? Không phải em không nhận ra hết sự việc, hoặc nhận ra sự việc mà vẫn để chị vào con đường đó. Em biết chắc chắn dù hoàn cảnh nào, ông bà Lý Hán cũng ra tay cứu giúp anh chị. Thì ra tiền của người khác, mình tha hồ lợi dụng cướp phá à? Ban đầu chị có ý thức lợi dụng ông Lý Hán mạnh mẽ hơn em. Chính chị đã dẫn dắt em vào cuộc. Đúng vậy. Ban đầu tôi là một người đàn bà tham lam, thậm chí đê tiện trước một ông Lý Hán bất ngờ giàu có. Những năm tháng nghèo khó kéo dài đã sinh ra tôi như vậy. Bây giờ mỗi khi nhớ lại, còn cảm thấy rùng mình về tư chất của mình, mặc dù tư chất đó đã được khoác lên tấm áo của một nhà giáo. Nhưng khi đã thoát khỏi cảnh nghèo hèn, tôi đã có cái nhìn bình tĩnh hơn. Càng biết giá trị đồng tiền trong túi mình, thì càng phải biết trân trọng đồng tiền trong túi người khác. Bây giờ mọi sự đã lỡ rồi, chị tính giải quyết với tụi em thế nào? Khó khăn nhất trong chuyện này
là tôi với cậu là chị em. Và chính tôi đứng ra bảo lãnh cậu với anh Thanh và ông Lý Hán. Sự việc đã như vậy, tôi vẫn phải cắn răng chịu hiểu lầm, giấu không cho anh Thanh và ông Lý Hán biết. Em cũng đoán chị giấu giấu. Như vậy, cách giải quyết của tôi là chúng ta vẫn tiếp tục làm việc bình thường. Công ty Mỹ Hằng của vợ chồng cậu đã trót thành lập thì cứ để nó tồn tại như một nhánh của công ty Ngọc Bích. Chừng nào những dính líu về tài chánh được khắc phục, chúng ta sẽ tính sau. Em cảm ơn chị đã rộng lượng. Nhà em cứ căng thẳng u ám làm sao á. Má em thì tới công ty ở, còn ba em suốt ngày đóng cửa ở trong phòng, thành chiến tranh lạnh toàn vùng. Nhưng mà em càng tự do. Nếu không vậy, đời nào anh được ở đây suốt cả buổi với em. Cửa vẫn mở kìa, tự do sao được. Đừng có gian nha. Kim à, cơm xong rồi mà ba rang đi con. Dạ. Anh về nha. Không lẽ ngồi lại chờ mời cơm? Hả? Cô xin phép bà, con về. Ôi. Kim nè, nội không phải là người khó tính với các con, nhưng bạn bè, nhất là bạn trai đến chơi, con phải giữ ý tứ, canh giờ canh giấc, nhắc nhở nó về. Chứ ngồi cả buổi trong phòng với nhau như vậy, khó coi lắm. Ngồi ngoài phòng khách thì làm phiền nội, mà con mở cửa phòng kia mà. Con cứ nghĩ coi, nếu ba má con không có chuyện nọ chuyện kia, có để con đưa bạn về nhà như vậy không? Thôi mà, con xin lỗi nội, để con mời ba ra ăn cơm nha. Cơm xong rồi, mời ba ra ăn cơm. Đã tối rồi kia. Dạ. Con có uống chút rượu không? Rót cho ba ly rượu đi con. Dạ. Tiền đâu mà má cho ăn sang như vậy? Má không nghe con hỏi à? Con đã dặn má phải hết sức tiết kiệm. Sao má cứ bóc ngắn cắn dài, đến cuối tháng lại thiếu trên hụt dưới? Không giấu gì con. Tiền lương đầu tháng chú Nam đưa sang hết từ tuần trước. Sang tuần này má phải giấu con, sai con Kim sang công ty gặp chị ấy lấy tiền chợ. Còn gà với giò này là chị Bích sai nhân viên mang đến. Má có còn tỉnh táo hay lẩm cẩm rồi? Số tiền trót nhận rồi, coi như phải trả. Còn mấy thứ thịt này hất ngay vô thùng rác. Nhà này thà chết đói chứ không bằng nhờ cô ta. Con đã dặn nội nói dối rồi, nội lại cứ nói thật. Cả đời nội chỉ dạy con cháu, dù chết cũng phải lấy thật thà làm gốc. Không lẽ giờ cuối đời chỉ vì miếng ăn mà nội phải nói dối hay sao? Nhưng mà không nói dối, ba con phát điên, nội có chịu được không? Lần sau nếu nội không đủ dũng cảm nói dối thì để con nói. Thời buổi này, nói dối mà được việc còn tốt hơn là nói thật mà chẳng được gì. Bây giờ thêm cả con nói vậy thì nội trở thành lạc lõng trong cái nhà này rồi. Đố anh biết vì sao hôm nay được nghỉ sớm? Vì em xin phép đi chơi với anh. Làm gì có chuyện đó. Chịu thua.
Bà Hờ. À, mời bà. Chị nhớ quan tâm giờ uống thuốc. Bác sĩ đã ghi rõ trong đơn. Tiền khám 50, tiền thuốc 300, tất cả là 350. Dạ, tôi sẽ nhớ. Đây chị. Cảm ơn chị. Cảm ơn. Anh biết không, vợ con giám đốc thiệt là sướng. Cái thằng mập thèm cái đùi gà cũng có xe hơi công chở đi mua. Vô đây con. Chú chịu khó chờ một chút, xem ảnh có đi trượt hay đi đâu không rồi hãy vào bệnh viện. Dạ. Chị và cháu vừa đi công chuyện về hả? Hồi nãy cậu hay đến chơi, làm tôi đâm lo là mất cô y tá ruột á. Phải vào tận quận 5 mới tìm được gà hamburger đúng hiệu trong ví tử đó. Nhà quà ở xa, về khuya, đường không an toàn, em phải đến đón. Giỡn chơi vậy thôi. Sao hôm nay vắng khách quá vậy? Hồi này ông Hùng ngán nhận tiền rồi hay sao? Mà cứ hết giờ nhận bệnh nhân hoài vậy? Em nghe bác sĩ Hùng nói, từ nay mỗi ngày chỉ nhận khám và chữa 10 bệnh nhân. Làm lớn nên trở chứng rồi. Mệt hết biết. Bà nhớ đến tái khám nhé. Dạ. Cảm ơn cậu đã công tác giới thiệu nhiều bệnh nhân đến đây. Có gì đâu anh, tiện thì em giúp. Với lại đôi bên cùng có lợi mà. Cậu và cô Bình thôi nhau rồi à? Thưa anh, thật ra quan hệ giữa em và cô ấy vẫn chưa có gì sâu sắc. Cậu để ý nghe ngóng tiếp coi tâm lý anh chị em trong khoa nói riêng và trong bệnh viện nói chung đối với tôi thế nào. Những thông tin vừa rồi rất bổ ích. Dạ, em sẽ cố gắng. Còn 1 năm nữa là xong hàm thụ bác sĩ phải không? Ráng lên. Có bằng tốt nghiệp, tôi sẽ đề bạt cậu một chỗ xứng đáng. Thưa anh, vì một số chuyện riêng khó khăn ở nhà, em bỏ không học nữa. Cô trực 1 giờ nữa rồi về. Dạ. Chào chị. Em chào chị Bích. Cô cậu đến giúp bác sĩ Hùng hả? Dạ. Em chào cô. Em đã nói để em đến thăm cô rồi mà. Sợ phiền cho nên tôi đến anh tiện hơn. Cô thu dọn rồi về cùng cậu Nam nhé. Dạ. Em mời cô vào chơi. Thế nào cũng có chuyện cho coi. Cô chú ở sang quá. Mời cô ngồi. Kiều à, có cô Bích đến chơi nè. Cũng gặp may thôi cô à. Ở trong khu tập thể không làm thêm được gì, nhưng ra đây mở phòng mạch nên cũng có một chút. Em thành thật chia buồn với cô về chuyện gia đình. Em hy vọng đến lúc nào đó thầy cô lại thông cảm với nhau. Cảm ơn chú đã quan tâm. Từ trước đến nay, chú biết tôi không bao giờ tò mò việc nhà tôi ở bệnh viện. Và nhà tôi
cũng không bao giờ mang việc ở bệnh viện về nhà kể. Nhưng bây giờ không quan tâm không được. Tôi muốn hỏi chú, thật sự đã xảy ra chuyện gì khiến nhà tôi bất mãn? Đây là chuyện em cũng rất buồn. Nhiều lúc em tính gặp nói cho cô thông cảm, nhưng lại sợ thầy hiểu lầm. Không giấu gì cô, chính thầy khuyến khích ủng hộ em lên giám đốc. Đến khi chuyện xong xuôi, chính thầy lại nổi giận, gửi thư tố cáo em khắp nơi, xin từ chức chủ nhiệm khoa, rồi lại xin nghỉ chữa bệnh dài hạn. Và chú đã cho nghỉ luôn để đẩy cô Oanh lên à? Cô thừa biết em và cô Oanh xung khắc nhau một mất một còn. Làm gì có chuyện em đề bạt cô Oanh chiếm chỗ của thầy. Hơn nữa, em với thầy ơn còn chưa trả hết, đời nào em lại gây quán để mang tiếng ăn cháo đó bác. Việc đề bạt do cô Oanh vận động ở trên ép xuống. Em mới lên, chân ướt chân ráo, vừa phải theo, vừa phải chịu mang tiếng oan với thầy. Em xin chào chị. Hồi này chị của em trẻ và sang hẳn ra. Chuyện ở bệnh viện, anh hùng nhà em ngoan hơn Quan Thị Kính. Chị cũng thừa biết rồi. Hồi anh Thanh ủng hộ và bảo vệ anh Hùng, cô Oanh chống phá đến cùng và thường xuyên nói xấu anh Hùng với anh Thanh. Chị thử nghĩ xem, nếu ở hoàn cảnh cô Oanh là chị có nhận chức trưởng khoa của người vừa là thầy vừa là người thân của mình không? Lý ra phải trách cô Oanh, ảnh lại trách anh Hùng. Chị xem có ngược đời không? Cái khổ là ông nhà tôi không hé răng nói với tôi câu nào về chuyện nội bộ. Chị chịu đựng được mấy chục năm, em phục chị. Về chuyên môn, anh là thầy của thiên hạ, em không dám nói. Nhưng anh sống cứ như người trên trời vậy, quyền đến tay lại nhường cho người khác hưởng. Cái lối gia trưởng coi thường phụ nữ của anh, nếu là em đã tung hê từ lâu rồi. Nói chị bỏ qua. Em có nghe anh Hùng kể chị và anh ly thân, em cũng mừng cho chị. Anh ấy không đến nỗi như cô nghĩ đâu. Con chào bác đi. Con có nhớ ai không? Con quên rồi. Ủa sao tới chơi không có quà? Má ơi, con nói nhỏ má biết chuyện bí mật là con thấy bà ngoại bên nhà bác Thanh khóc. Má đã dặn không tò mò chuyện nhà người khác, sao em còn nói? Không phải nhà người khác, nhà bác Thanh cũng giống như nhà mình đúng không má? Con còn biết bác Thanh gái giận bác không trai không về nhà nữa đó má. Ăn cơm đi. Vậy là con biết nhiều chuyện không nên biết ở nhà bà rồi đó. Con mời má uống nước. Má phải sang nhà bà. Ăn cơm xong bé dọn các thứ qua bếp để má rửa. Dạ. Rồi hai anh em bảo nhà học bài nghe không? Dạ. Alo. Em đây. Kế hoạch chị thế nào? Bây giờ mới đi đây. Không có gì thay đổi cả. Cứ đúng giờ đó là kêu. Tất nhiên với điều kiện tôi không bị đuổi ra khỏi cửa. Em bấm độn rồi. Không có chuyện đuổi chị đâu. Chúc may mắn. Đi rồi. Tội nghiệp bà Oanh. Chuyện mình thì lận đận, toàn đi lo chuyện người khác. Em không nên nói như vậy.
Chiều anh dám chia tay với Thắng là dũng cảm, chứ không phải lận đận. Người đàn bà thấy đàn ông là quơ vào bằng bất cứ giá nào vẫn không thành, mới nên coi là lận đận. Nè, tôi chưa quơ ai đâu đó nha. Anh có nói em đâu mà cứ như có tật giật mình vậy. Nhưng nói ám chỉ như vậy là không được. màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm